rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim mọi người. Chắc chắn bạn nhỏ nào cũng mong chờ Tết đến đúng không? Đặc biệt ai cũng muốn được nhận tiền lì xì và những lời chúc từ ông bà, bố mẹ. Hôm nay hãy cùng Su Su đọc một bài thơ về ngày Tết nhé. Tết đang vào nhà. Hoa đào trước ngõ cười tươi sáng hồng, hoa mai trong vườn lúng linh cánh trắng, sân nhà đầy nắng, mẹ phơi áo hoa, em dán tranh gà, ông treo câu đối. Tết đang vào nhà, sắp thêm một tuổi, đất trời nở hoa. Tết đến, hoa đào hoa mai nở rực rỡ, trong nhà ông treo câu đối đỏ, cũng là lúc chúng mình sắp thêm một tuổi mới đúng không nào? Mình cùng đọc lại bài thơ nhé. Tết đang vào nhà. Hoa đào trước ngõ cười tươi sáng hồng, hoa mai trong vườn lúng linh cánh trắng, sân nhà đầy nắng, mẹ phơi áo hoa, em dán tranh gà, ông treo câu đối. Tết đang vào nhà, sắp thêm một tuổi, đất trời nở hoa. Các bạn nhỏ thích nhất điều gì trong ngày Tết? Su Su thích nhất là được mua quần áo mới đấy. Su Su phải đến trường rồi. Hẹn gặp lại. Khi Tết đến, chúng mình thường đi chúc Tết ông bà đúng không nào? Bài thơ bé chúc Tết ông bà chắc chắn sẽ làm vui lòng ông bà đấy. Bé chúc Tết ông bà. Năm cũ vừa qua, bước sang năm mới, hôm nay còn tới, kính chúc ông bà sống lâu sức khỏe, trẻ mãi không già, yêu thương thuận hòa, cửa nhà sung túc, hạnh phúc an khang, ơn trên thương ban, suốt năm may mắn, làm ăn phấn chấn, phúc lộc thọ tài. Ông bà hưởng trọn, đôi lời còn mọn, xin kính dâng lên, ông bà đứng quên, lì xì cho con, năm mới lấy hên, con xin cảm ơn ông bà. Khi đọc bài thơ này cho ông bà nghe, Su Su tin rằng ông bà sẽ rất vui và hạnh phúc. Mình cùng đọc lại bài thơ nhé. Bé chúc Tết ông bà. Năm cũ vừa qua, bước sang năm mới, hôm nay còn tới, kính chúc ông bà sống lâu sức khỏe, trẻ mãi không già, yêu thương thuận hòa, cửa nhà sung túc, hạnh phúc an khang, ơn trên thương ban, suốt năm may mắn, làm ăn phấn chấn, phúc lộc thọ tài. Ông bà hưởng trọn, đôi lời còn mọn, xin kính dâng lên, ông bà đứng quên, lì xì cho con, năm mới lấy hên, con xin cảm ơn ông bà. Chúng mình hãy cùng ước mong ông bà luôn dồi dào sức khỏe để sống vui mỗi ngày. Các bạn nhỏ nhớ học thuộc bài thơ để đọc cho ông bà nghe nhé. Hẹn gặp lại! Các em đã bao giờ được bố mẹ đưa đi chợ Tết chưa? Hôm nay, chúng mình cùng Su Su học bài Đi chợ Tết để xem em bé trong bài thơ đi chợ Tết như thế nào nhé! Đi chợ Tết. Chiếc xe ba bánh bố mới mua về, bé chờ búp bê đi chơi chợ Tết. Búp bê đứng sợ, yên tâm chị đèo. Búp bê nghe vậy, mắt cười trong veo, bé hát, bé reo, đạp xe quay tít, bé đi chợ Tết. Có phải bố mẹ chở bé đi chợ Tết không các em? Cùng Su Su đọc bài thơ một lượt nữa để tìm ra câu trả lời nhé.
đi chợ Tết. Chiếc xe ba bánh bố mới mua về, bé chờ búp bê đi chơi chợ Tết. Búp bê đứng sợ, yên tâm chị đèo. Búp bê nghe vậy, mắt cười trong veo. Bé hát, bé reo, đạp xe quay tít. Bé đi chợ Tết. Bé tự đi chợ bằng chiếc xe ba bánh đấy các em ạ. Bé chở búp bê phía sau, đạp xe quay tít, vừa đi vừa hát reo thật là vui. Các em có thấy bé đáng yêu không nào? Chúng mình nhớ đọc bài thơ cho bố mẹ nghe nữa nhé. Hẹn gặp lại các em. Chắc chắn bạn nhỏ nào cũng mong chờ Tết đến đúng không? Đặc biệt ai cũng muốn được nhận lì xì và những lời chúc từ ông bà, bố mẹ. Hôm nay hãy cùng Su Su đọc một bài thơ về những lời chúc ngọt ngào ngày Tết nhé! Năm mới bé chúc. Năm mới con chúc, bà luôn hoan hỉ, sức khỏe bền bỉ, công danh hết ý, tiền vào bát tỷ, tiền già dí dỉ như giọt cà phê. Còn chúc, chúc ông bà một tô như ý, chúc cô chú một chén an khang, chúc anh chị một dĩa tài lộc. Chúng mình nhớ cười thật tươi và chúc mọi người an khang may mắn trong năm mới nhé. Mình cùng đọc lại bài thơ một lượt nữa nào. Năm mới còn chúc, bà luôn hoan hỉ, sức khỏe bền bỉ, công danh hết ý, tiền vào bát tỷ, tiền già dí dỉ như giọt cà phê. Còn chúc, chúc ông bà một tô như ý, chúc cô chú một chén an khang, chúc anh chị một dĩa tài lộc. Các bạn nhỏ thích nhất điều gì trong ngày Tết? Su Su thích nhất là được mua quần áo mới đấy. Su Su phải đến trường rồi. Hẹn gặp lại các bạn nhỏ thân yêu. Tết đến rồi. Chắc chắn các bạn nhỏ đang rất mong chờ ngày Tết đúng không? Tết được mua quần áo mới, được đi chơi chúc Tết ông bà và còn được lì xì nữa. Hôm nay chúng mình cùng Su Su đọc bài thơ Xuân Sang nhé. Xuân Sang. Xuân Sang Tết đến mọi nhà, còn chúc ông bà sức khỏe an khang, chúc cô chú bác giàu sang, một năm sung túc cười vang mỗi ngày, chúc anh chúc chị học hay, còn ngoan trò giỏi đợi ngày công danh, chúc cho vạn sự tốt lành, Mậu Tuất năm mới bức tranh xuân người. Tết đến, chúng mình nhớ gửi đến ông bà, bố mẹ, cô chú những lời chúc tốt đẹp nhé. Mình cùng đọc lại bài thơ nào. Xuân sang Tết đến mọi nhà, còn chúc ông bà sức khỏe an khang, chúc cô chú bác giàu sang, một năm sung túc cười vang mỗi ngày, chúc anh chúc chị học hay, còn ngoan trò giỏi đợi ngày công danh, chúc cho vạn sự tốt lành, Mậu Tuất năm mới bức tranh xuân người. Mong rằng mỗi khi Tết đến, các bạn nhỏ sẽ nhận được thật nhiều lời khen ngợi từ mọi người. Chúc các bạn nhỏ luôn học giỏi, chăm ngoan. Tạm biệt và hẹn gặp lại! Nhấn nút subscribe để cập nhật các video mới nhất từ Bookit bạn nhé!